Người đàn ông này đang chạy xe máy vào ban đêm trên một cao tốc vắng vẻ. Đang đi giữa đường thì chiếc xe bỗng dưng chết máy. Nhìn thấy một quán ăn ven đường gần đó, người đàn ông tấp vào và hỏi mượn chủ quán một chiếc kìm để sửa xe. Sau khi xong xuôi, anh ta quay lại định trả chiếc kìm, thì giật mình khi thấy quán ăn đã biến mất từ lúc nào. Cảm thấy rùng mình, người đàn ông vội lên xe rời đi. Nhưng giữa đường, nhìn vào kính chiếu hậu thì kinh hãi khi thấy một hồn ma đang ngồi ngay sau xe. Nó phát ra tiếng cười rùng rợn, khiến cơ thể ông ta cứng đờ không thể dừng tay lái. Từ đằng xa một chiếc xe tải chạy ở chiều ngược lại, không chú ý đã đâm thẳng vào người đàn ông, bánh xe cán qua đầu khiến ông ta chết ngay lập tức. Xin chào các bạn đã đến với kênh Pikachu Review Phim. Hôm nay mình sẽ mang đến một bộ phim kinh dị của Indonesia, dựa trên câu chuyện có thật về cung đường Alat Zoban, cung đường ma ám đáng sợ nhất nước này, từng xảy ra rất nhiều vụ tai nạn thảm khốc và là nơi khởi đầu của những truyền thuyết tâm linh rùng rợn. Nhân vật chính của bộ phim là một người phụ nữ tên Sita, cùng cô con gái Gendy bị bệnh suy giảm thị lực. Hôm đó cả hai vội đến bến xe để mua vé lên thành phố. Tuy nhiên khi đến nơi thì đã trễ, chuyến xe buýt cuối cùng đã đi mất. Một người đàn ông làm phụ xe đến và bảo rằng phải đến 6 giờ sáng hôm sau mới có chuyến tiếp theo. Không còn cách nào, Sita đành phải chi thêm tiền để mua vé xe khách. Ngày mai là ngày đầu tiên cô nhận việc nên nhất định phải đến đúng giờ. Phụ xe sau đó thuyết phục tài xế về trường hợp của hai mẹ con. Ông tài xế khi biết phải đi qua cung đường Alat Zoban vào ban đêm, cho rằng rất nguy hiểm nên không đồng ý. Tuy nhiên bị hấp dẫn bởi số tiền lớn, ông ta cuối cùng cũng chấp nhận. Màn đêm dần buông xuống, chiếc xe sau đó đã tiến vào cung đường Alat Zoban, xung quanh cây cối rậm rạp không một bóng người. Trong lúc đang đi, ông tài xế phát hiện còi xe không hoạt động. Ông ta cố gắng tập trung, nhưng bất ngờ một hồn ma xuất hiện ngay trước mặt, khiến ông ấy giật mình thắng gấp. Bước xuống kiểm tra thì phát hiện trước mui xe có một dấu tay dính máu. Những hành khách nghe thấy sự việc cũng dần xuống xe. Ông tài xế bảo cần chút thời gian để sửa chữa động cơ. Trong lúc chờ đợi, Sita đã đưa con gái vào khu rừng bên cạnh để tìm chỗ đi vệ sinh. Trong lúc đang đi, Gendy lờ mờ nhìn thấy một bóng người đứng trong lùm cây. Hai người sau đó đến được một quán ăn nhỏ nằm giữa khu rừng. Sita hỏi bà chủ quán chỗ đi vệ sinh, rồi nhanh chóng đưa con gái đến đó. Khi đang ở bên ngoài chờ, chợt cô phát hiện một con khỉ trắng ở trên mái nhà, đang phát ra những tiếng kêu kỳ lạ. Phía bên trong, Gendy đang đi vệ sinh thì chợt nghe thấy những tiếng xì xầm ngay sau lưng. Bất ngờ một bàn tay túm chặt đầu cô bé. Vài giây sau cánh cửa mở ra, Gendy xuất hiện với một nụ cười đầy quái dị. Sita không hiểu chuyện gì nên bèn đưa con gái rời đi. Bọn họ ghé quán ăn lúc nãy và được bà chủ quán đưa chút đồ ăn để lót dạ. Tưởng rằng đã may mắn gặp người tốt, nhưng khi cả hai vừa rời khỏi đó, quán ăn đằng sau lưng đã biến mất không chút dấu vết. Hai mẹ con quay lại xe và tiếp tục cuộc hành trình, không biết rằng lúc này trên xe đã xuất hiện hàng chục hồn ma, đang ngồi xung quanh các hành khách, báo hiệu cho một điểm G sắp sửa xảy đến. Ngày hôm sau, Sita đã đến nhận công việc mới tại một bệnh viện, với vị trí nhân viên quản lý nhà xác. Nhân viên hướng dẫn sau đó đưa cô đến gặp một người đàn ông tên Anto, là tài xế xe cứu thương của bệnh viện. Sau giờ làm việc, Sita trở về nhà của cô em họ Siri, người cho hai mẹ con cô chỗ ở, và cũng là người giới thiệu cô đến làm tại bệnh viện. Chồng của Sita trước đây đã qua đời sau một vụ tai nạn lao động, nên cô phải gánh vác tất cả để có tiền chữa mắt cho con gái. Về phía Gendy, từ sau lần đi xe đêm hôm đó, tính tình đã trở nên thất thường. Sita nhìn thấy con gái đi vào phòng với dáng vẻ sợ hãi. Cảm thấy lạ nên cô bước đến kiểm tra, thì nghe thấy Gendy đang nói chuyện với ai đó trong phòng. Tưởng rằng là cô em họ Siri, nhưng bất ngờ cô gái lại xuất hiện ngay đằng sau. Sita sững sờ bèn vội cúi xuống khe hở dưới cửa, thì thấy một bàn chân khác kế bên con gái mình. Cô sợ hãi vội cố hết sức phá cửa. Nhưng đến khi mở ra thì thấy Gendy đang nằm ngủ trên giường, hoàn toàn không có ai khác trong phòng. Ngày hôm sau ở nhà, Siri nhìn thấy Gendy đang cặm cụi vẽ gì đó. Cô ngạc nhiên vì trước giờ không biết cô bé có thể vẽ được. Điều đáng nói là thứ mà Gendy vẽ lại chính là cung đường Alat Zoban đầy ám ảnh mà hai mẹ con đã đi qua lần trước. Lúc này ở bệnh viện, cảnh sát mang đến một thi thể với tình trạng vô cùng đáng sợ. Tất cả đã phân hủy, chỉ còn lại một bộ xương khô. Sita hỏi nơi tìm thấy thi thể, thì được một bà lão cho biết rằng nó được phát hiện tại Alat Zoban, chính là nơi hai mẹ con cô đã nhìn thấy con khỉ trắng. Sita giật mình khi đó là chuyện chỉ hai mẹ con cô biết. Cô sau đó hỏi Anto về bà lão, thì được biết bà ta là Emma, là một người rất am hiểu về khu rừng ở Alat Zoban. Hầu như năm nào ở khu vực này cũng có người gặp tai nạn hoặc mất tích một cách bí ẩn. Đối với dân địa phương, việc đi qua cung đường Alat Zoban vào ban đêm là điều cực kỳ cấm kỵ. Sita nghe những lời này cảm thấy vô cùng bất an. Tối đó Gendy đang ngủ chợt giật mình tỉnh giấc. Cánh cửa trước mặt đột nhiên mở toang ra. Sita nghe thấy tiếng con gái gọi, đến kiểm tra thì phát hiện cô bé đang bị sốt. Cô vội xuống nhà bếp để lấy khăn lạnh giải nhiệt. Gendy ở một mình trong phòng, nhìn thấy rất nhiều hồn ma quái dị hiện ra ngay trước mắt. Đến khi Sita quay lại thì thấy cô bé đã bước ra ngoài, nhìn chằm chằm vào ô cửa sổ. Tại đó phản chiếu hình bóng một người phụ nữ lạ mặt, nhưng Sita dường như không hề nhìn thấy bà ta. Ngày hôm sau ở bệnh viện, Anto thông báo rằng cái xác khô hôm qua đã được mang đi chôn cất. Sita hỏi rằng có phải một người phụ nữ bán quán ven đường là người đã tìm thấy cái xác hay không. Anto khi nghe đến đây, gương mặt liền thay đổi sắc thái. Lúc này ở nhà, Siri nhìn thấy Gendy lại đang nói chuyện một mình trong phòng. Khi được hỏi thì cô bé bảo rằng mình đang nói chuyện với bà chủ quán ăn.
Siri lo lắng nên đề nghị Gandhi cùng chơi trốn tìm. Sau khi đếm đến 10, cô gái mở mắt thì nghe thấy trong nhà vang lên những tiếng cười ghê rợn. Hình bóng Gandhi thấp thoáng gần đó, nhưng khi Siri đến kiểm tra thì không thấy cô bé đâu. Vừa bước xuống bếp, bất ngờ Gandhi xuất hiện chạy xung quanh bàn ăn một cách kỳ quái, dù đôi mắt không hề nhìn thấy gì. Khi ta cố giữ cô bé lại thì bị nó hất ra, làm rơi ly nước để trên bàn vỡ thành từng mảnh. Lúc này đôi mắt của cô bé chuyển sang một màu đen đáng sợ, nói rằng nó không phải là Gandhi, sau đó nở một nụ cười đầy quỷ dị. Siri chưa kịp sợ hãi, cô bé đã nhanh chóng trở lại bình thường, hoàn toàn không biết những gì vừa xảy ra. Tối hôm đó, Gandhi tiếp tục gặp những cơn ác mộng đáng sợ. Sita tỉnh giấc, nhìn thấy con gái lại lên cơn sốt thì vội chạy xuống nhà bếp lấy khăn lạnh. Lúc này trong phòng, Gandhi nhìn thấy bóng một người phụ nữ mờ ảo, đến và dắt cô đi vào một khu rừng tối tăm. Cô bé nhận ra phía trước mặt chính là căn tròi lần trước. Gandhi từ từ bước đến đó, nhưng ngoài đời thực thì lại đang đứng trước chỗ cái tủ. Nó sau đó tự động mở ra, từ bên trong xuất hiện vô số hồn ma đáng sợ. Gandhi giật mình lùi lại thì phát hiện ngay đằng sau có một người phụ nữ. Bà ta từ từ đưa mặt sát lại gần, khiến cô bé sợ hãi hét lớn. Sita nghe tiếng động vội chạy đến cố trấn an con gái, nhưng tất cả những gì cô bé đang nhìn thấy lúc này chỉ là vô số những hồn ma đáng sợ đang vây quanh mình. Vì lo lắng nên Sita ngày hôm sau đã nhờ một bà đồng đến để chữa trị cho con gái. Tuy nhiên vì không thể xác minh nguồn gốc lời nguyền, nên bà đồng cũng không thể triệt tiêu tận gốc, chỉ có thể dùng vài phương pháp truyền thống để xua đuổi tà khí. Anto sau đó đến gặp hai mẹ con và cho Sita biết rằng quán ăn cô nhìn thấy trong khu rừng thực chất không hề tồn tại. Nó chính là ảo ảnh, dấu hiệu cho thấy có một thực thể ma quỷ đang bám theo bọn họ, và nó sẽ không dừng lại cho đến khi bắt mất linh hồn của một trong hai người. Anto kể rằng vợ và con gái của anh trước đây cũng đã qua đời theo cách tương tự, xác bọn họ được tìm thấy trong khu rừng sau nhiều ngày mất tích. Anh không muốn bất kỳ ai phải làm nạn nhân tiếp theo của con quỷ, nên đề nghị Sita đưa con gái đến gặp một ông thầy đồng có tiếng tên là Zero, chuyên xử lý những vụ việc như thế này. Lúc này Gandhi đang nằm trên giường, nhưng linh hồn đã bị đưa vào chuyến xe ác mộng đêm hôm đó. Cô bé nhìn thấy vô số hồn ma đứng xung quanh chiếc xe, nhìn cô với vẻ mặt thèm khát. Ở bên ngoài, Gandhi liên tục co giật cơ thể một cách không kiểm soát. Sita vô cùng lo lắng vội bắt chuyến xe ngay trong đêm, đưa cô bé đến gặp ông thầy đồng Zero để nhờ giúp đỡ. Biết rằng có một con quỷ đang ở bên trong cơ thể Gandhi, thầy đồng liền rải một ít nước thánh lên người cô bé, khiến con quỷ ngay lập tức giống lên đau đớn. Ông ta tiếp tục đặt tên lên trán Gandhi rồi niệm chú, khiến cô bé dần dần ngất lịm đi. Tưởng rằng mọi chuyện đã được giải quyết, thế nhưng bất ngờ Siri lại lên cơn co giật. Con quỷ đã chiếm lấy cơ thể cô gái, còn thích thú nói với Sita rằng con gái của cô sẽ sớm ở lại với nó. Thầy đồng lập tức đọc kinh cầu nguyện, sau đó nhắc đến cái tên Deguirarat. Nghe đến cái tên này, con quỷ ngay lập tức giống lên một tiếng, rồi nhanh chóng biến khỏi cơ thể của Siri. Sau khi mọi chuyện đã tạm lắng xuống, thầy đồng mới giải thích rằng linh hồn đang trú ngụ trong cơ thể Gandhi chính là Deguirarat, là con quỷ mạnh nhất trong khu rừng Alat-Zoban. Vì sức mạnh của nó quá lớn nên ông ấy cũng không thể giúp được gì thêm. Sau khi trở về nhà, tối đó, Sita nằm mơ thấy một cơn ác mộng. Cô nhìn thấy Gandhi đang ngồi vẽ tranh, và trong bức hình chính là con khỉ màu trắng. Cô bé sau đó quay sang Sita, và tự lấy cây bút chỉ đâm vào mắt của mình, khiến cô hoảng hốt liền tỉnh giấc khỏi cơn ác mộng. Lúc này Sita nhìn thấy một bức tranh bị vò nát ngay trên người Gandhi. Mở ra xem thì phát hiện, đó chính là thứ mà mình mơ thấy lúc nãy. Nhớ ra bà lão tên Emma lần trước ở bệnh viện, cũng đã từng nhắc đến con khỉ trắng. Nghi ngờ bà ta biết gì đó, cô gái ngày hôm sau đã đến gặp Anto, và nhờ anh ta dẫn đường đến nhà bà lão. Tuy nhiên khi đến nơi, bà Emma cho biết đã quá trễ để cứu Gandhi. Theo lời bà ta, những ai bước chân đến khu rừng và nhìn thấy con khỉ trắng kia đều sẽ gặp tai họa. Trước đây Alat-Zoban chỉ là một vùng đất hoang sơ, con người xuất hiện và phát triển nền văn minh, mở những con đường cao tốc xuyên rừng. Một người đàn ông tên Nai Baho, được cho là sứ giả của vùng đất, đã lập khế ước với những thực thể của khu rừng. Tuy nhiên vào thời kỳ thuộc địa, con người đã biến nơi này thành vùng đất chết khi dùng nó làm nơi vứt xác của những nạn nhân chiến tranh. Điều này đã khiến ác quỷ Deguirarat nổi giận. Kể từ đó nó luôn tìm cách dụ dỗ những ai đi ngang qua đây để bắt họ vào thế giới của mình. Gandhi hiện cũng đang trong tình trạng tương tự. Cô bé chỉ có 7 ngày để thoát khỏi đó, nếu không sẽ vĩnh viễn mắc kẹt ở vùng đất chết. Tuy nhiên hiện tại đã là ngày thứ 6. Sita nghe những lời này thì không tin, bèn đưa con gái về nhà. Siri chạy đến cố gắng thuyết phục rằng bọn họ phải thử mọi cách, dù cho đó có là tia hy vọng nhỏ nhoi nhất. Tối đó, Sita đang ngủ thì giật mình tỉnh giấc, nhìn thấy con gái không nằm trên giường. Chạy ra ngoài sân kiểm tra thì thấy Gandhi đang đứng một mình, rồi bất ngờ ngã xuống đất bất tỉnh. Sita hoảng hốt vội đưa cô bé vào bệnh viện. Bà Emma sau đó đến và cảnh báo rằng linh hồn của Gandhi đang trôi đi ngày một xa hơn, nếu càng chậm trễ, cơ hội cứu cô bé sẽ càng mỏng manh. Đúng lúc đó Gandhi bất ngờ tỉnh lại, la hét thất thanh như thể đang bị tra tấn. Nhìn thấy con gái đau đớn, Sita cuối cùng đã phải nghe theo lời bà lão. Bọn họ sau đó đưa Gandhi vào khu rừng Alat-Zoban, đến nơi thực hiện nghi lễ đã được chuẩn bị sẵn. Bà Emma liên tục đọc thần chú để mở cánh cổng, nhưng sau một lúc vẫn không có gì xảy ra. Bà ta lắc đầu bảo rằng bản thân đã bị các linh hồn từ chối, vì thế bà không thể vào được thế giới linh hồn để cứu Gandhi.
Sita nghe vậy thì liền đưa ra quyết định, chính cô sẽ là người vào đó để cứu con gái. Mặc dù biết rằng sẽ rất nguy hiểm, nhưng bà Emma không còn cách nào khác phải đồng ý. Sau khi đọc những câu thần chú theo chỉ dẫn của bà lão, Sita cuối cùng đã bước vào thế giới của người chết. Cô nhanh chóng chạy đi tìm con gái, nhưng giữa đường bất ngờ bị vô số hồn ma chặn đường. Bọn chúng đuổi theo Sita khiến cô hoảng sợ liền té ngã. Ở ngoài đời thực, máu từ miệng của cô gái cũng bắt đầu tuôn ra không dứt. Nhìn thấy tình hình không ổn, bà Emma yêu cầu mọi người mau đến tìm ông Sakti, chính là hậu duệ của Nai Baho, sứ giả của vùng đất năm xưa. Chỉ có ông ta mới có thể giúp hai mẹ con lúc này. Bên trong thế giới linh hồn, Sita vẫn đang bị các hồn ma quấy phá. Một chiếc xe buýt từ đâu xuất hiện lao đến chỗ cô gái. Sita hoảng sợ cố bỏ chạy, nhưng sau đó nhận ra tất cả chỉ là ảo giác. Chưa kịp thở phào nhẹ nhõm, dưới chân cô bỗng xuất hiện hàng trăm bộ xương cốt của người chết. Phía bên ngoài, ông Sakti đã đến và kiểm tra tình hình hai mẹ con. Nhận thấy không còn nhiều thời gian, bọn họ đưa cả hai đến nhà ông ta để chuẩn bị một nghi thức lớn hơn. Người đàn ông bảo rằng phải luôn duy trì cánh cổng, không được để nó đóng lại. Lúc này Sita bỗng gào lên đau đớn một cách không kiểm soát. Sakti nói rằng cần phải có nước thánh để ổn định linh hồn cô gái. Anto tình nguyện đi vào rừng để lấy nước. Tuy nhiên khi vừa đến nơi, chưa kịp lấy thì bất ngờ một hồn ma từ đâu xuất hiện tấn công, khiến Anto ngay lập tức bất tỉnh. Đến khi lấy lại ý thức, anh nhìn thấy bản thân đang ở thế giới người chết, trước mặt là người vợ và cô con gái đã mất năm xưa. Anto vui mừng ôm chầm lấy họ, nhưng người vợ bảo rằng anh không được ở đây. Vừa nói xong thì Anto cũng ngay lập tức quay trở về thế giới thực. Trong khi đó ở chỗ Sita, sau khi liên tục bị các hồn ma truy đuổi tấn công, cơ thể cũng dần mệt mỏi kiệt sức. Đúng lúc đó chợt cô nghe thấy tiếng con gái khóc. Bước đến gần thì thấy một cô bé đang ngồi quay lưng về phía mình. Tưởng rằng đó là Gandhi, nhưng khi đứa bé quay lại, để lộ gương mặt đáng sợ với hai hốc mắt sâu hoắm. Trong khi đó ở phía Gandhi thật, lúc này đã trôi giặt đến chỗ quán ăn lần trước. Đôi mắt cô bé cũng đã hoàn toàn hồi phục. Khi bước vào trong, Gandhi chạm mắt với Deguirarat. Bà ta bảo rằng đây sẽ là nơi ở mới của cô bé. Về phía Sita trong lúc tìm kiếm, đã chạm mặt với một con hổ trắng dữ tợn. Tuy nhiên cô nhận ra nó không có vẻ muốn tấn công, mà dường như đang dẫn đường đến chỗ Gandhi. Đi theo con hổ, Sita cuối cùng đã tìm thấy con gái. Cả hai ôm chầm lấy nhau khóc nức nở. Nhận thấy không còn nhiều thời gian, Sita vội đưa Gandhi chạy về phía cánh cổng. Tuy nhiên khi sắp đến nơi, bất ngờ cô bé đột ngột biến mất. Sita nhìn xung quanh thì kinh hãi khi thấy hàng trăm hồn ma đang bao vây. Phía trên đầu Gandhi đang bị treo lơ lửng, kế bên không ai khác chính là con quỷ Deguirarat. Biết rằng không thể tự mình đối đầu, Sita đề nghị được trao đổi linh hồn của cô, để Gandhi được trở về nhà. Sau tất cả, tình mẫu tử thiêng liêng vẫn là một thứ gì đó vượt lên trên cả nỗi sợ hãi. Con quỷ cuối cùng đã chấp nhận lời đề nghị. Sita ôm chầm lấy Gandhi và nói lời từ biệt cuối cùng của mình. Phía bên ngoài, cô bé bất ngờ tỉnh lại khỏi cơn hôn mê. Trong khi đó, Sita thì đã trút hơi thở cuối cùng, vĩnh viễn kẹt lại ở thế giới linh hồn. Kết phim, Gandhi được Siri đưa đi phẫu thuật đôi mắt, và cuối cùng đã nhìn thấy được ánh sáng. Lần đầu tiên trong đời, cô bé được nhìn rõ gương mặt của mẹ mình. Thế nhưng giọng nói thân thuộc của bà sẽ chỉ còn trong ký ức. Sau tất cả, thế giới tâm linh luôn tồn tại những quy tắc riêng, và bất kỳ ai dám phá vỡ chúng, đều phải trả giá đắt. Bộ phim đến đây cũng đã hết. Bạn có suy nghĩ gì sau khi xem, hãy để lại bình luận bên dưới. Đừng quên nhấn like, đăng ký kênh để không bỏ lỡ những bộ phim hấp dẫn sắp tới. Xin cảm ơn và chào tạm biệt.